Chào các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu một cái sản phẩm mới, đó là một cái family cái thang thép. Family này được thiết kế với các cái parameter tự động cao. Nó có thể thay đổi cái chiều dài thang, chiều cao, số bậc cùng với các cái thông số chi tiết khác. Nó có thể cung cấp cái bảng thống kê vật tư chính xác cho các bạn. Về phần hình dạng, thang được thiết kế theo cái kiểu thai. Cái kiểu cơ bản là cái kiểu thang hai vế chữ U, và cái kiểu thứ hai là cái kiểu thang hai vế dạng kết thúc. Kiểu thứ ba là dạng thang hai vế chữ L dạng kết thúc. Dạng thứ tư là thang ba vế. Dạng thứ năm là dạng thang một vế. Và dạng thứ sáu là dạng thang chiếu nghỉ. Mình sẽ trả lại cái kiểu thang cơ bản. Cái family thang này đem đến cho các bạn một cái công cụ thiết kế nhanh, và nó đem đến cho các bạn một cái bảng thống kê đầy đủ chính xác, gồm có thống kê về chiều dài cốn, thứ hai là số lượng và diện tích của mặt bậc, thứ ba là số lượng và diện tích của chiếu nghỉ, thứ tư là diện tích của lan can, hoặc là thống kê theo số lượng và chiều dài của cái thanh lan can. Các cái tùy chọn chức năng thì còn có các cái tùy chọn chức năng như sau. Tùy chọn về các cái hướng cửa ra, hướng đo úp, hướng giữa, và hướng bên. Và các cái tùy chọn ấn mặt bậc, Start Finish Non Landing, và tùy chọn là cái thang bắt đầu. Mình sẽ trả lại cái kiểu thang cơ bản để mình giới thiệu các cái thông số của nó nha. Cái thang được thiết kế với những cái
parameter chính và những cái parameter chi tiết. Để thay đổi cái parameter chính thì chúng ta vào kiểu thang, vì thang được thiết kế theo kiểu thang với những cái parameter chính nên là khi các bạn sử dụng phải duplicate nó lên. Mình sẽ thay đổi cái chiều dài của cái vế thứ nhất là thông số này, mình sẽ cho nó lên thành 2.500. Bây giờ mình sẽ tiếp tục mình thay đổi cái chiều cao của cái vế thứ nhất. Một không. Ok. Bây giờ mình sẽ tiếp tục thay đổi cái số lượng bậc, vì khi nâng chiều cao và chiều dài thì cái khoảng cách bậc nó đã thưa rồi. Bậc của vế 1 có thể lên 9. Tiếp theo đây là mình xin giới thiệu về những cái thông số chi tiết. Thì đối với cái family này, ngoài ba cái thông số chính là chiều dài, chiều cao và số bậc, thì cái thông số tiếp theo là cái rộng mặt bậc, là một cái thông số quan trọng nhất. Nó gồm có 4 cái thông số này để nó vận hành cho cái family này chạy đúng. Thì khi mà các bạn chỉnh các cái thông số, ba thông số là chiều dài của thang, chiều cao của thang và số bậc, thì các bạn phải căn chỉnh thêm một cái phần nữa là cái bề rộng mặt bậc, để cho cái thang nó đúng cấu tạo kiến trúc, là cái mũi khoảng 2 cm để đi nó không bị vấp, nó đúng cấu tạo kiến trúc nha. Cái bề rộng mặt bậc là cái step width, đây đang để là 300. Bây giờ mình sẽ đưa nó về, phóng đại nó lên đi để cho các bạn thấy được cái sự thay đổi của nó. 400. Và tiếp theo mình xin giới thiệu một cái thông số quan trọng nữa, đó là cái bề rộng của chiếu nghỉ. Mình sẽ chỉnh cái bề rộng của chiếu nghỉ lên
à, 1800. Và tiếp theo nữa, mình xin giới thiệu một cái thông số nữa, đó là cái bề rộng của thang. Mình sẽ nhập một con số lớn lên để cho thấy được sự thay đổi của nó. Một cái thông số quan trọng nữa là cái chiều dài của cái chiếu nghỉ. Cái chiều dài của chiếu nghỉ thì bản chất của nó là cái chiều dài của cái vế 3, nên mình sẽ chỉnh nó ở trong cái chiều dài của cái vế 3. Khi mà chiều dài vế 3 bằng 0, tức là nó đã sát nhau rồi. Giờ mình nhập nó lên thành 1000 đi. Tiếp theo sau đây mình xin giới thiệu một số thông số chi tiết khác. Trước tiên là thông số về lan can. Mình sẽ điều chỉnh cái độ cao của cái lan can này lên 1,5 m đi. Và bây giờ mình sẽ chỉnh tới cái đường kính của mấy thanh railing. Có 3 thông số là đường kính của thanh rail, đường kính của thanh top rail và đường kính của baluster. Bây giờ mình sẽ chỉnh cái đường kính của cái top rail này lên 100 đi. Và bây giờ mình lại chỉnh cái thông số của bậc nha. Về bậc thì có hai cái thông số là cái lưng bậc và cái mũi bậc. Hai thông số step noise và step rise. Bây giờ mình sẽ chỉnh mẫu một cái là cái step noise, cái mũi bậc nha. Mình chỉnh phóng đại nó lên để cho thấy được sự thay đổi nha, 200. Bây giờ chúng ta sẽ chỉnh cái độ dày của mặt bậc
và chiếu nghỉ. Cái thông số cuối cùng là cái thông số về cốn thang. Chúng ta có 3 cái thông số về cốn thang, đó là cái thông số về cánh cốn, thông số về cao cốn và cái độ dày của cốn. Cánh cốn là Planck support, cao cốn là high support và độ dày của cốn là thick support. Bây giờ chúng ta sẽ chọn mẫu một cái thông số để chỉnh nha. High support, chúng ta đẩy nó lên thành 350. Và sau đây mình xin giới thiệu về cách thống kê của Family. Dự án này có 2 cái thang. Mình đã triển khai bản vẽ bằng assembly cho một cái thang bên dưới làm ví dụ. Bạn vẫn có thể triển khai không cần dùng assembly. Ở cái thang này mình có đặt cái description, mô tả. Đây là thang tầng 1 đến 2 để phân biệt với cái thang trên, tiện cho việc thống kê. Cái family thang thép được thiết kế với họ là temporary structure. Mình sẽ gọi tất cả các cái thông số cần thiết ra. Family description, mô tả, count, hai, length, thick, width, và ear. Đầu tiên là chúng ta thống kê về bậc. Chỉnh các cái bộ lọc. Đây là bảng thống kê về bậc đầy đủ. Tiếp theo chúng ta thống kê về chiếu nghỉ. Chỉnh các bộ lọc. Đây là bảng thống kê khối lượng của chiếu nghỉ. Tiếp theo mình thống kê về cốn.
chỉnh bộ lọc. Đây là bảng thống kê về cốn, chiều dài cốn. Và để thống kê lan can thì chúng ta có hai cách thống kê, đó là thống kê theo diện tích hoặc là thống kê theo chiều dài của từng cái thanh lan can. Để thống kê theo diện tích thì chúng ta làm như sau. Chỉnh thông số. Đây là bảng thống kê diện tích lan can. Để thống kê theo số lượng thanh lan can thì chúng ta làm như sau. Chỉnh bộ lọc. Để bảo tồn cho cái âm ly này nên có những cái thanh nó phải có cái độ dài tối thiểu. Chúng ta lọc những cái độ dài tối thiểu đó bỏ đi. Đây là bảng thống kê thanh lan can theo số lượng. Để thống kê thép V nếu cần thiết thì các bạn làm như sau. Chỉnh bộ lọc. Đây là bảng thống kê khối lượng thép V. Để thống kê số lượng bu lông nếu cần thì các bạn làm như sau. Vì là bu lông ít khi sử dụng tới nên là mình đã để nó ở một cái họ là structive runner. Lấy các thông số của bu lông. Đây là bảng thống kê số lượng bu lông. Chỉ với một cái family này mình đã tạo ra tất cả các cái hình dạng như các bạn đang thấy.
Một số cái lưu ý của nó nữa là khi các bạn sử dụng thì đối với cái thang hai vế chữ U thì cái chiếu nghỉ chính là cái thông số của vế 3. Do đó khi mà điều chỉnh các thông số về chiếu nghỉ của thang U hai vế thì các bạn điều chỉnh thông số ở vế 3. Cái family được thiết kế là cái thang có bu lông, nên khi mà các bạn thiết kế thang hàm thì có thể tắt bu lông đi, nó sẽ không được tính tới trong cái thống kê. Và các bạn có thể tắt cái lan can trong trường hợp các bạn có một cái chọn lựa khác để vẽ lan can. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm đến cái family này. Giá của family này được mình để trên màn hình cùng với thông tin liên hệ. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại.